Tồn tại 1025 loài Pokemon, nhưng số lượng Pokemon được dùng thi đấu chưa tới một nửa. Trong số này có vài loài số hình dạng Mega, nhưng không có bao nhiêu Mega được sử dụng. Không để mọi người chờ lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Mở đầu danh sách hôm nay sẽ là Mega Sceptile, một trong những Mega khiến con dân phải thất vọng tràn trề. Không phải tại nó yếu, mà ngược lại phải nói, nó sau bộ chỉ số rất chi là đẹp, khi cả công lẫn tốc đều 145. Không một Pokemon nào của thế hệ mới đủ sức bắt kịp được nó. Tuy tấn công mạnh và nhanh, nhưng thủ của nó không quá tốt, còn thêm song hệ của nó lại quá tệ khi nhận 4 lần sát thương từ hệ băng. Chưa hết, mang song hệ cỏ và sông đã đảm bảo nó kháng được hệ điện. Vậy mà Game Freak nở lòng nào cho nó mang đặc tính cột thu lôi. Mình nói thật, đặc tính này không hề tệ chút nào. Nó giúp cho Pokemon không chỉ miễn nhiễm với các chiêu hệ điện mà còn được tăng hẳn một bậc công đặc biệt. Nhưng thử hỏi với cái tốc độ 145 thì ai ở trên sân đủ nhanh để đánh trước nó. Đã vậy đâu phải lúc nào cũng có Pokemon hệ điện trên sân. Từ đó mà cách để tận dụng được con thằng lằn này thường là cần đồng đội sử dụng xả điện. Ấy thế mà vẫn còn một cách nữa, đó là biến các đòn đánh trên sân thành hệ điện. Bạn không nghe lầm đâu. Chúng ta chỉ cần cho Mega Sceptile đi chung với Heliolisk đeo khăn quàng hàng tuyển với đặc tính phá cách. Mà tại sao phải là Heliolisk? Thì do nó học được chiêu thức vô cùng thú vị, nhiễm điện, biến các chiêu thức của mục tiêu thành hệ điện. Nên khi này bất kỳ chiêu nào nhắm vào Heliolisk cũng đều bị hút về phía Mega Sceptile. Việc còn lại còn làm là tấn công diệt gọn đối phương chỉ trong một đòn. Mới đây Sceptile đã học được sức mạnh mặt đất, mở đường cho nó trị cả Pokemon hệ lửa. Nếu so với hai người bạn của mình là Mega Blaziken và Mega Swampert, Mega Sceptile có phần lép vế hơn rất nhiều. Nhưng không nên vì vậy mà đánh giá thấp nó. Vì chỉ cần tìm được cách tận dụng cái đặc tính có cũng như không này, Mega Sceptile sẽ thật sự trở nên mạnh đến khó tin. Nhà nhà đang thi nhau chơi Pokemon Champions, nhưng bạn lại không tải được game chỉ vì bạn ở Việt Nam. Vậy thì hãy tải ngay ứng dụng Lago Fast trên trang Google. Đăng nhập bằng bất kỳ tài khoản mà bạn muốn từ Gmail cho đến Facebook và đừng quên nhập mã RAM để nhận boost miễn phí. Tại phần màn hình tăng tốc, bạn hãy chọn mục trình dịch rồi nhấn vào thêm game để tải ngay Pokemon Champions về máy nha. Lago Fast còn hỗ trợ dịch luôn các thứ tiếng sang tiếng Việt bằng cách nhấn vào dịch OCR, cấp quyền cho hai tính năng quyền cửa sổ pop và quay video. Không chỉ hỗ trợ tải game, Lago Fast còn có tính năng giảm ping, tăng cường kết nối mạng giúp bạn chiến mượt hơn với bất kỳ tựa game nào. Tải ngay Lago Fast ở link bên dưới, cùng chiến thôi nào các huấn luyện viên. Tiếp tục là một Pokemon thành rồng nữa sau khi Mega là Mega Ampharos. Nó là một minh chứng cho việc nhiều lông khiến cho động vật chậm lại. Nhìn chung song hệ của nó khá tốt khi kháng được tới tận 6 hệ, đặc biệt là hệ thép. Chỉ số của Ampharos không quá tệ. Ấn tượng nhất chính là hai chỉ số thủ của nó, đảm bảo nó sẽ không bị hạ một cách dễ dàng nếu được bảo kê đúng cách. Dễ nhất là cho nó dùng bông gòn phòng vệ, tăng ngay 3 bậc thủ vật lý. Chưa hết, cái công đặc biệt 165 của nó ngang với Calyrex Shadow. Vậy tại sao không mấy ai lựa chọn Mega Ampharos? Có lẽ sẽ như Mega Sceptile, Mega Ampharos không có quá nhiều chiêu thức để lựa chọn. Song không vì vậy mà chúng ta không thử sử dụng chú rồng lộn này. Có thể cho Mega Ampharos đi chung với Glowitzer, sử dụng kết bè để chuyển sang đặc tính phù hợp hơn với nó là siêu súng phóng. Kết quả chúng ta cứ cho Mega Ampharos tấn công bằng khí công rồng, với sức mạnh đã được bớt thêm 50% nhờ vào đặc tính này, chưa tính là còn có stat nữa. Sử dụng sạc Parabol vừa tấn công được toàn bộ mục tiêu trên sân, vừa hồi lại HP bằng với phân nửa lượng thiệt hại đã gây ra. Hoặc khi đang có mưa, sử dụng sấm sét với độ chính xác 100%. Chơi lớn hơn nữa là cho nó đi chung với Oran Guru, sử dụng chỉ thị để cho Mega Ampharos tấn công liên tục 2 lần. Còn mọi người có nghĩ thêm được chiến thuật nào để tận dụng được Mega Ampharos không? Cần phải xác nhận là Mega Houndoom không phải là một Mega yếu, nó rất mạnh khi ở dưới nắng. Nhờ đặc tính năng lượng mặt trời, công đặc biệt của nó sẽ được đẩy lên 1,5 lần. Nên cứ mở đòn gió nóng, chắc kèo quả thi một đứa, hơn nữa thì hai đứa cùng liệm. Nhưng cái giá đổi lại cho sức mạnh khủng khiếp này là vào cuối mỗi lượt, Mega Houndoom sẽ mất đi 1/8 lượng HP tối đa. Hỡi ơi, nhìn vào hai chỉ số thủ của nó đi, bị chọi cho cục đá thôi là đủ hấp hối rồi. Nói chi tới chị HP bị rút từ từ, sức mấy mà trụ sân nổi nếu là gặp phải mấy đứa trâu. Cũng vì vậy mà chẳng ai dám mạo hiểm sử dụng chú chó địa ngục này, dù biết nó đủ sức thổi bay Mega 70 đô. Nên cách sử dụng Mega Houndoom hiệu quả nhất vẫn là đánh nhanh, diệt gọn, một đòn xuất ra là phải tất thắng.
Mega Houndoom chỉ có đúng một cách sử dụng là phải cho nó ở trong trời nắng. Đồng đội nên đi chung với nó không hẳn chỉ có mỗi chú rùa Torkoal, mà có thể là Sableye, một Pokemon có đặc tính phá cách, cho phép nó sử dụng các chiêu thức trạng thái, được nâng mức ưu tiên lên 1. Sau khi gọi nắng thành công, Sableye còn có thể giúp cho Mega Houndoom tấn công mạnh hơn nữa với giúp một tay, đảm bảo cho việc không được có bất kỳ mục tiêu nào còn ở trên sân. Hoặc dựng tường giúp cả hai an toàn lâu nhất có thể. Việc sử dụng Mega Houndoom như một canh bạc. Nếu bạn đủ may mắn, bạn có thể leo lên vị trí cao trong sự ngỡ ngàng của đối thủ. Mega Tatsugiri. Gặp tình trạng tương tự với Mega Houndoom, chúng ta có Mega Medicham. Nhìn vào chỉ số thủ của nó là nghi ngờ nhân sinh liền. Vào cái thời đại mà nhà nhà đều dùng Pokemon bóng tối thì không lấy gì có thể chắc ăn nó còn sống nổi sau một cú đánh úp. Lý do mình nói nó tương tự Mega Houndoom là vì nó sở hữu đặc tính quá tốt là yoga lực, trong khi bản thân quá giấy. Đặc tính này tăng gấp đôi công vật lý cho Mega Medicham. Nhưng khác với Mega Houndoom, nó không phải lo tới việc bị giảm HP sau mỗi lượt. Cho nên để sử dụng được Mega Medicham, chúng ta cần phải bảo vệ nó sau các bức tường, cũng như ngăn không cho bất kỳ chiêu ưu tiên nào được chạm vào nó. Khi này có hai phương án để lựa chọn. Một là cho nó đi chung với Farigiraf mà đặc tính giáp đuôi. Hai là tạo địa bàn tâm linh, ngăn các Pokemon đối phương sử dụng chiêu ưu tiên, kèm thêm tăng 30% sức mạnh cho các chiêu siêu linh. Cuối cùng việc Medicham cần làm chính là tấn công cho tới khi nào bị đánh ngất thì thôi. Với mình, Mega Pidgeot là một trong những Mega có tạo hình đẹp nhất từ trước tới nay. Nhưng không vì vậy mà nó có mặt trong danh sách này. Thất vọng có lẽ là từ mà chúng ta sẽ dành để nói về Mega Pidgeot. Ngoài công đặc biệt cho tốc độ nhìn mát con mắt ra, thì những chỉ số còn lại của nó đều ở mức đáng báo động. Như chưa đủ tệ, Game Freak trao cho nó đặc tính không phòng bị, đặc tính cho phép Pokemon bỏ qua độ chính xác mà tấn công mục tiêu, rất phù hợp kết hợp cùng mấy chiêu One Hit KO. Nhưng thiệt là đau lòng, nó không học được bất kỳ chiêu nào như vậy. Chưa nói tới cái giá khi mang đặc tính này chính là Pokemon không thể né bất kỳ một chiêu nào của đối phương, nên cứ yên tâm chọi đá con chim này. Mega Pidgeot cũng giống như những Mega nãy giờ trong danh sách, nó quá thủy tinh. Nếu không thể dứt điểm ngay đối thủ là coi như chúng ta tốn một slot Mega. Nên thay vì khuyên mọi người ráng sử dụng Mega Pidgeot thì mình sẽ khuyên là hãy trao đặc tính này của nó cho một Pokemon tốt hơn. Chúng ta có thể dùng Alakazam đổi lấy đặc tính của Mega Pidgeot, sau đó trao lại cho Crocodile, Pokemon có chiêu thức One Hit KO là địa liệt. Và khi cần đến dọn sân cũng là lúc để cho Mega Pidgeot làm công việc mà bản thân giỏi nhất, hỏa công. Mega Antaria là một Mega hết sức đặc biệt khi nó vừa là Mega duy nhất, vừa là Pokemon duy nhất trên thế giới mang song hệ Sòng Tiên, giúp nó kháng tận 7 hệ và miễn nhiễm với hệ rồng. Nó còn có đặc tính phủ tiên, biến các chiêu thức hệ thường thành hệ tiên và được cộng thêm 20% sức mạnh. Bộ chỉ số của nó cũng vô cùng đẹp, đánh đủ mạnh, thủ đủ trâu ở cả hai mảng. Ở Mega Antaria, hội tụ đủ các yếu tố để trở thành một Pokemon mạnh. Thế tại sao nó không được sử dụng nhiều? Bởi vì nó quá cân bằng. Mega Antaria thiếu đi một chỉ số đáng sợ, đủ để ép đối thủ. Nếu nói vậy, Mega Rayquaza cũng cân bằng mà, tại sao lại được sử dụng nhiều? Đơn giản, nó là một huyền thoại, mà chỉ số xanh mướt. Quan trọng hơn, nó không cần dùng đá để Mega, một lợi thế vô cùng to lớn. Khi này, nó chỉ diệt lựa vật phẩm để đeo. Chưa kể, tốc độ của Mega Rayquaza lại nhanh, còn tốc của Mega Antaria quá đừng chừng. Không đủ chậm để vào căn phòng tiểu xảo, mà có dùng gió thượng chiều cũng chưa đảm bảo nó đủ nhanh. Do đó để sử dụng Mega Antaria một cách tốt nhất là không thể không tốn một lượt vũ điệu rồng, cải thiện tốc, sau đó chỉ việc cho nó sử dụng vuốt rồng, hưởng stat, hoặc xả thân công kích được chuyển sang hệ tiên và hưởng stat. Nếu sợ gặp phải mấy Pokemon hệ thép nên thủ thêm động đất, cho đồng đội dùng giáo huấn hoặc giúp một tay bồi thêm sức mạnh. Mega Antaria là một ví dụ điển hình cho việc không phải lúc nào chỉ số cân bằng cũng đều mang lại lợi ích cho Pokemon. Mega Sharpedo là bằng chứng cho câu đừng nhìn hình dạng mà đánh giá Pokemon, nhìn to lớn hung hăng gì đó
mà thủ hai mảng đều đỏ như cặp mắt của nó vậy. Nên chỉ cần không hạ được đối thủ thì Mega Sharpedo sẽ trở thành sashimi ngay. Đặc tính hàm khỏe không hề tệ, vì nhìn sang Dracovic nó cũng có đặc tính này, kết hợp với chiêu thức mang cái cạp đã giúp nó làm mưa làm gió ở thế hệ 8. Còn nhìn về con cá mập, chiêu start mà Mega Sharpedo có thể trông cậy chỉ có mỗi gặm nát, hiệu ứng làm giảm một bậc thủ vật lý của mục tiêu, nhưng chỉ có 20% cơ hội. Thành ra chẳng ai thèm mang nó đi đấu giải làm gì, khi không hề thiếu Mega để lựa chọn. Tuy nhiên khi đã ở trong danh sách này rồi thì thế nào cũng có cách để tận dụng được nó, chính là cho đồng đội sử dụng hú lên Sharpedo trước khi cho nó Mega. Nguyên nhân là do ở dạng thường Sharpedo có đặc tính vô cùng hữu dụng là tăng tốc. Cứ sau mỗi lượt nó lại tăng một bậc tốc độ. Với sức công và tốc đã được tăng thì sau khi Mega, Sharpedo chỉ diệt lựa mục tiêu mà cắn. Kể cả đó có là Mega Stylist cũng chưa chắc chịu nổi một đòn thanh trừng của nó hoặc thanh băng nhắm vào con cá mập nào đó. Bạn có muốn thử cắn đối thủ bằng bộ răng của cá mập Mega chưa? Mega Camerupt khác với Mega Sharpedo ở điểm là nó không cần setup gì nhiều, vì nó có đặc tính hữu dụng là tận lực, tăng sức mạnh cho các chiêu thức gây sát thương có hiệu ứng phụ lên khoảng 30%, và hiệu ứng đó sẽ bị loại bỏ. Đây là đặc tính đã làm nên tên tuổi của Landorus dạng hóa thân. Tuy vậy Mega Camerupt vẫn gặp tình trạng đặc tính tốt nhưng Pokemon lại không thể tận dụng một cách hoàn hảo. Cộng thêm vấn đề song hệ quá rủi ro nên dù chỉ số thủ của nó xanh đến cỡ nào cũng chẳng ai dám dùng. Bởi lẽ hiện tại không thiếu Pokemon hệ nước đủ nhanh, đủ mạnh để dứt điểm nó chỉ bằng một đòn, nên buộc lòng để có thể sử dụng Mega Camerupt chỉ là chơi trong trời nắng và căn phòng tiểu xảo cùng mâm với Torkoal. Nhưng nếu mình nói Mega Camerupt có thể được sử dụng cả trong mưa, mọi người tin không? Chỉ cần cho nó đi chung với Araquani mang đặc tính trữ nước, Araquani sử dụng kết bè lên Mega Camerupt, song song đó Araquani thoải mái spam lướt sóng để tấn công mà không sợ Mega Camerupt bay màu, lại còn giúp cho nó hồi phục máu nếu cần. Dù rằng phải đánh đổi đặc tính tận lực, nhưng Mega Camerupt có thể an tâm khi đối đầu với những mối đe dọa nguy hiểm. Sức tấn công vốn đã cao ở cả hai mảng, nó không cần phải tốn công setup làm gì. Tuy thế vẫn nên thủ theo sức mạnh nguyên thủy. Dù chỉ có 10% cơ hội tăng một bậc các chỉ số, nhưng thà có còn hơn không. Còn lại cứ dùng những chiêu start hệ lửa và hệ đất. Tóm lại Mega Camerupt là một Mega đáng để sử dụng trong căn phòng tiểu xảo, chẳng qua tại có những Pokemon khác tốt hơn mà thôi. Và đó là thông tin về những Mega nên sử dụng một lần mà mình gửi đến mọi người. Hy vọng là sẽ giúp mọi người có thêm những chiến thuật thú vị trong thời gian tới. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Hoặc nếu có chỗ thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye!